issue too much money and to inject into the economy, and therefore lead to a higher volume of money, and therefore with the same amount of goods and services, now the price increase. Okay, so the initial reason of the prices, of the increase in prices, is because there are more money than before in the economy. Okay, so anytime, anywhere, the inflation was also a problem of printing too much money. Alright. Các bạn ơi, chương này là chúng ta học về lạm phát và thất nghiệp nhé. Lạm phát và thất nghiệp, inflation là lạm phát và unemployment là thất nghiệp, được chưa? Thì đây là hai cái chỉ số kinh tế vĩ mô rất là quan trọng để nó mô tả cái trạng thái hoạt động của một nền kinh tế. Bên cạnh cái chỉ số là output, bên cạnh cái chỉ số GDP, thì hai cái chỉ số này là hai cái chỉ số đồng thời cùng với GDP, nó phản ánh cái tình trạng hoạt động của một nền kinh tế, được chưa? Thì cái chỉ tiêu đầu tiên chúng ta nói đến là chỉ tiêu inflation, là lạm phát. Thì trước hết chúng ta hiểu lạm phát là cái gì đã, được chưa? Lạm phát thì thực ra đối với kinh tế học vĩ mô thì chúng ta đề cập đến cái mức giá chung, cái overall price level, là cái mức giá chung của tất cả các loại hàng hóa dịch vụ ở trong nền kinh tế. Cái sự gia tăng của cái mức giá chung đấy thì được gọi là lạm phát theo thời gian, được chưa? Cái sự gia tăng theo thời gian của mức giá chung được gọi là lạm phát. Và lưu ý rằng là trong kinh tế vi mô các bạn cũng đã đề cập đến price, nhưng mà đó là price của một hàng hóa cụ thể nào đấy trên một thị trường cụ thể nào đấy, đúng không? Ví dụ như là price of a computer, or price of rice, or price of apple. Ok, thì đấy là một cái price của một cái hàng hóa cụ thể. Còn trong kinh tế vĩ mô chúng ta đề cập đến overall price, tức là cái price chung, được chưa? Cái price chung này thì nó được tính bằng cái chỉ số, hoặc là chỉ số giá tiêu dùng CPI, hoặc là chỉ số điều chỉnh GDP, DGDP, được chưa? Thì cái phần này cũng nghĩ là ở trong cái chương về data of macroeconomics là chúng mình cũng đã nói một chút về nó rồi, đúng không? Thì cái trong đấy chúng ta đã nói đến, chúng ta đã đề cập đến cái CPI rồi, chúng ta đã đề cập đến cái DGDP rồi, và chúng ta hình dung rằng đấy chính là cái thước đo mức giá chung. Bây giờ tôi không đo giá của máy tính nữa, tôi không đo giá của gạo nữa, không đo giá của thịt nữa, mà tôi đo cái mức giá chung của tất cả các loại hàng hóa, được chưa? Thì cái chỉ số mà tôi dùng đó là chỉ số DGDP, chỉ số giảm phát, hay là chỉ số điều chỉnh GDP. Xin lỗi, không phải chỉ số giảm phát đâu, gọi là chỉ số điều chỉnh GDP đúng hơn nhé. DGDP hoặc là GDP deflator, chỉ số điều chỉnh GDP, và chỉ số giá tiêu dùng CPI, Consumer Price Index là chỉ số giá tiêu dùng. Thì hai cái chỉ số đấy chính là hai cái chỉ số để đo lường cái mức giá chung, đo lường cái overall price level. Ok, và cái sự gia tăng của cái overall price level á, thì được gọi là inflation, được gọi là lạm phát. Tức là over time, từ tháng này đến tháng sau, từ tháng trước đến tháng này, mức giá chung tăng lên một cái tỷ lệ bao nhiêu đấy, được chưa? Thì cái đấy được gọi là tỷ lệ lạm phát bằng bao nhiêu % đó. Hay là tỷ lệ lạm phát chính là cái tỷ lệ mô tả cái sự thay đổi của mức giá chung nhá. Lưu ý là mức giá chung ở đây tức là mức giá của tất cả các loại hàng hóa cộng lại, chứ không phải là của một thị trường cụ thể nào cả. Right? Thế thì cái nguyên nhân sâu xa, cái initial reason của cái việc tăng giá ấy, vì sao giá lại tăng lên ấy, thì chúng ta hình dung rằng là nó có một cái lý thuyết gọi là lý thuyết về số lượng tiền tệ ở trong nền kinh tế ấy, nó giải thích cái chuyện là tại sao giá lại tăng. Các bạn biết rằng là giá của một cái loại hàng hóa thì nó bằng là nó đo lường bằng tiền, đúng không? Thế trong nền kinh tế mà chúng ta giả sử rằng chúng ta có một lượng tiền nhất định, một lượng tiền do chính phủ in ra, cái lượng cash hoặc là deposit do chính phủ issue, do chính phủ phát hành, và một cái lượng hàng nhất định, được chưa? Thì cái giá của hàng hóa trong nền kinh tế thực chất quy ra tiền thì nó chính bằng cái số lượng tiền đấy chia cho cái số lượng hàng.
đúng không? Thế thì nếu như cái số lượng hàng của chúng ta mà không thay đổi, chúng ta vẫn giữ nguyên cái quality, cái quantity of goods and services, nhưng mà chúng ta lại increase cái quantity of money. Nếu mà chúng ta lại tăng cái lượng tiền mà chính phủ in nhiều lên á, thay vì trước đây có 1 tờ thì bây giờ có 2 tờ chẳng hạn thế, trong khi hàng của chúng ta thì vẫn giữ nguyên, chúng ta vẫn chỉ có bằng đấy hàng thôi. Thế thì bây giờ cái lượng tiền trong nền kinh tế được in ra nhiều hơn do chính phủ print more money, và inject tức là bơm vào, inject tức là bơm vào the economy, thì nó sẽ làm cho cái mức giá chung tăng lên, được chưa? Có thể cái giá chung đấy tăng lên là do tăng ở một số mặt hàng, hoặc là phần lớn mặt hàng, hoặc là một số mặt hàng tiêu biểu, được chưa? Nó không có nghĩa rằng là nó tăng ở tất cả các mặt hàng đâu nhá. Nhưng mà những mặt hàng đại diện, những mặt hàng tiêu biểu nó tăng, và nó tăng giả sử với cái mức độ tăng là cái lớn, thì nó làm cho cái mức giá chung tăng lên, được chưa? Thì đấy là cái lý do đầu tiên, là cái lý do là um, um, printing too much money, và đấy là cái nguyên nhân sâu xa nhất của lạm phát, được chưa? Thế thì hầu hết các cái nhà kinh tế đều cho rằng là cái lượng tiền trong lưu thông ấy, cái lượng money ở đây được hiểu là cash, được hiểu là cái demand deposit, tức là cái tiền mà chúng ta dùng để tiêu dùng á, trong nền kinh tế nó quá nhiều, và nó nhiều hơn so với cái lượng hàng so với trước đây á, nhiều hơn so với trước đây. Cái lượng hàng không đổi nhưng cái lượng tiền tăng lên nhiều hơn so với trước đây, thì nó làm cho lạm phát xảy ra. Các cái nhà kinh tế học lỗi lạc như là Keynes, như là Karl Marx ngày xưa, như là sau này Milton Friedman, những cái nhà kinh tế đã từng đạt các giải Nobel á, thì họ cũng đều thấy rằng là cái chuyện là lạm phát xảy ra bao giờ và ở đâu thì cũng do là việc chính phủ in thêm quá nhiều tiền, đưa thêm vào lưu thông. Thì on kind of general point, government will usually print more money to inject into the economy when we produce more goods and services. But sometimes the government print more than the increase in the quantity of goods and services, and therefore it leads to an increase in the prices, right? So to explain that point in more detail, we are going to see the money quantity of money, quantity theory of money. Okay, so so the value of money can be determined by the price, right? So for example, we have P here stand for the price level, which I just mentioned earlier. That could be the CPI or the GDP deflator. Okay, so the price level is actually the price of a basket of goods or services, right? A basket, which means we gather all the goods and services in the economy and put it in a basket, right? So the price level is that we are going to see how much money we need to pay in order to get that basket of goods and services, all right? And the price is measured in money. How much money we have to pay, right? How much money we have to pay to get that basket of goods and services. How much money we have to pay to get that computer, right? So the price is measured in money. So the value of money is actually the price that we buy goods and services. Okay. So for example, if the price of a candy bar or a candy is $2, okay, so the value of $1 is equal to 1/2 candy bar. If we transfer the value of money into goods, right? So $1 worth
a 0.5 candy bar, for example. If the price now increase, okay, if the price now is not $2 but $3 per candy bar, then the value of $1 now is 1/3 candy bar, or 0.3 or 0.33 candy bar. So you see, if the price increase, P increase from 2 to 3, we see that the value of money decrease. Right? So the value of money is measured in goods or services that we can buy. Now, if the price for goods or services we are buying increased, then the value of money we holding decrease. Okay, so if you see that the inflation that occur in the economy that will lead to a lower value of money. Alright. Cái này thì nghĩa là cái giá trị của tiền này các bạn nhé, cái giá trị của tiền ấy thì đo lường được ở trên cái lượng hàng hóa mà chúng ta có thể mua. Cái giá thì nó được measured bằng tiền, giá của một cái loại hàng hóa thì nó, hoặc là của tất cả các loại hàng hóa thì được đo lường bằng cái đơn vị là tiền, được chưa? Và như vậy thì để đo lường được giá trị của tiền thì chúng ta sẽ sử dụng xem là cái tiền đấy có thể mua được bao nhiêu hàng hóa. Bởi vì cuối cùng cái mà chúng ta quan tâm là cái goods and services we can enjoy, cái hàng hóa và dịch vụ mà chúng ta có thể dùng, có thể sử dụng, có thể thưởng thức, chứ không phải là tiền. Bởi vì thực chất là tiền nó chỉ là cái ký hiệu của giá trị thôi, đúng chưa? Tiền nó chỉ là cái medium of exchange thôi. Mình không quan tâm là mình có bao nhiêu tiền đâu, mà mình quan tâm tới việc là những cái tiền đấy mình có thể mua được những cái gì, đúng không? Cái hàng hóa dịch vụ mà mình có thể có được là những cái gì, là cái thứ mà mình quan tâm hơn. Thế thì cái giá trị của tiền nó được đo lường bằng hàng hóa dịch vụ. Thế bây giờ nếu như giá của một cái thanh kẹo, thanh kẹo, một cái thanh kẹo gì đó, candy, một cái loại kẹo gì đấy, được chưa? Một cái thanh kẹo mà bằng $2 một thanh, thì cái giá trị của $1 lúc đấy nó sẽ được đo lường bằng 1/2 cái thanh kẹo đấy, bằng nửa cái thanh kẹo đấy, đúng không? Thế bây giờ nếu mà giá của nó tăng lên không phải là bằng $2 nữa, mà giá của nó bằng $3, thì có phải là $1 bây giờ chỉ có giá trị bằng 1/3 cái thanh kẹo thôi, thay vì là 1/2 như trước, đúng không? Thay vì là một nửa thanh kẹo thì bây giờ nó chỉ có giá trị bằng 1/3 thôi, bằng 0.33 thôi, cái thanh kẹo thôi. Thì có phải như vậy là chúng ta nhìn thấy cái P tăng lên thì cái giá trị của tiền giảm đi không ạ? Như vậy thì cái inflation đây chính là cái sự gia tăng của giá từ cái 2 lên 3, thì nó sẽ drive up, okay, drive up the price and drive down the value of money. Ở đây nếu như inflation xảy ra, tức là lạm phát xảy ra, thì nó sẽ nâng cái mức giá của cái nền kinh tế lên và hạ cái giá trị của tiền xuống, được chưa? Thế thì cái quantity theory of money nó lý giải là vì sao cái việc in thêm quá nhiều tiền thì nó lại ảnh hưởng đến mức giá chung, hay là lại làm cho mức giá chung tăng lên, được chưa? Thì cái quantity theory of money was developed around I think 1990 something, in the 1890 century, and recently it's revisited and advocated by the Nobel Prize laureate Milton Friedman. Milton Friedman is a well-known economist, and his work is mostly about money and monetary policy, macroeconomics and monetary policy. So the quantity theory of money trying to explain why the too much money printed in the economy can lead to a higher price. Okay. So in order to explain why
the money supply increase that can lead to an increase in price, we are going to use a supply and demand diagram in the money market, and an equation that refer to the equilibrium, or the intersection between the supply and the demand curve in the money market. Okay, so the money market is the market where money is transacted. Money is transferred from the one who hold it, from the holder to the one who have the demand, or from the supply side to the demand side. Okay, from the supply side, money actually is controlled by the government. So the money supply in the real world, in our economy, is supplied by the State Bank of Vietnam, all right, and the banking system and the consumers. When the State Bank of Vietnam print some money, those money goes to the bank, goes to the public, and throughout the bank, the money can be created with a higher amount, right? But we are not going to see that in very detail. We just need to remember that the money supply is controlled by the government, and the government can use the banking system and consumer to have some influence on the money supply. Okay, and for this model, in order to make it simple, we are going to see the money supply is a fixed amount that is controlled by the government. Okay, from the demand side, money demand comes from households and individuals who want to hold money to buy goods and services, right? So money demand refers to how much wealth people want to hold in liquid form. Liquid form means the form that easiest to transfer into something else. Okay, how easy it is to transfer from one asset to another asset. How easy it is to transfer from money to let's say computer, let's say another good and services or services. Okay, so liquid form is a form where money is easiest to transfer into some other good and services, right? So money demand refer to how much wealth, cái tài sản mà mọi người muốn nắm giữ dưới dạng là liquid form, là cái dạng có tính lỏng cao hay cái dạng có tính thanh khoản cao. Ok. Thôi được rồi, cô sẽ nhắc lại cái đoạn này bằng tiếng Việt để cho chúng ta hiểu, có vẻ nó hơi phức tạp một tí này. Thì chúng ta sẽ giải thích xem là cái lý thuyết về số lượng tiền tệ á, nó ảnh hưởng như thế nào tới cái mức giá, được chưa? Thì cái lý thuyết về số lượng tiền tệ này được đề cập từ từ khoảng thế kỷ 18, 19 cơ. Nhưng mà mãi sau này thì Milton Friedman là một cái nhà kinh tế học chuyên về tiền tệ, thì ông ấy phát triển thêm và lý giải xem là vì sao mà cái mức giá chung lại tăng lên khi mà chính phủ in thêm tiền. Thì ở đây chúng ta sẽ sử dụng cái mô hình cung cầu trên thị trường tiền tệ. Supply demand diagram là mô hình cung cầu, đồ thị về cung cầu trên thị trường tiền tệ, và cái hàm số chữ cân bằng cung cầu để mà lý giải xem là vì sao mà cung tiền tăng thì mức giá lại tăng. Thì trước hết là chúng ta nói về hai cái mặt trên thị trường, đó là cung tiền và cầu tiền. Cung tiền thì chúng ta ký hiệu là MS hay là money supply. Thì thực chất là cái money supply, cung tiền này thì nó phụ thuộc vào ngân hàng trung ương, chúng ta gọi là central bank, hoặc chúng ta gọi là state bank, hoặc chúng ta gọi là reserve bank, nó tùy vào từng quốc gia, đúng không? Ở Việt Nam thì đó là State Bank of Vietnam, ngân hàng nhà nước Việt Nam, được chưa? Ở Mỹ thì nó là Fed, Federal Reserve, hình như vậy, được chưa?
Ở Úc thì nó gọi là Reserve Bank of Australia, đúng không ạ? Thì nó tùy vào từng quốc gia nó gọi là cái gì, nhưng đại loại nó là cái ngân hàng của chính phủ, là cái central bank, là cái ngân hàng trung ương, là cái nơi mà nó sẽ điều tiết cái chính sách tiền tệ. Và thực chất thì cung tiền nó cũng bị ảnh hưởng bởi hệ thống ngân hàng, các cái ngân hàng thương mại trong quá trình tạo tiền nữa. Các ngân hàng thương mại sẽ đóng vai trò quan trọng trong quá trình tạo tiền, rồi cái việc là dân chúng giữ nhiều tiền mặt hay là giữ ít tiền mặt, giữ nhiều tiền ở tài khoản hay là ít tiền ở tài khoản, nó cũng ảnh hưởng đến cái quá trình tạo tiền nữa, hay là nó ảnh hưởng đến cái money supply nữa. Nhưng mà ở đây để đơn giản thì chúng ta bỏ qua cái phần đấy, chúng ta giả sử như cái cung tiền là một cái đại lượng cố định, một cái fixed amount, một cái đại lượng cố định do cái state bank người ta ban hành, được chưa? Thứ hai là cái cầu về tiền là money demand, chúng ta viết tắt là MD. Thì cái cầu về tiền nó hàm ý rằng là cái số lượng tài sản, cái số lượng của cải, wealth, của cải đi, số lượng của cải hay tài sản ấy mà people, mà dân chúng muốn nắm giữ, want to hold, dưới cái dạng là liquid form. Cái dạng liquid form tức là cái dạng mà dùng để tiêu dùng ấy. Cái từ liquid ở đây á, thực chất nó là tính lỏng. Liquidity là tính lỏng hay là thanh khoản, cái khả năng thanh khoản. Thực ra cái từ này trong tiếng Việt thì nó cũng tương đối là mới, đúng không? Thanh khoản tức là gì? Cái khả năng chuyển đổi từ tiền hay là từ các cái dạng tài sản này sang các dạng tài sản khác thì gọi là khả năng thanh khoản. Ví dụ như là tiền mặt thì là cái loại mà có khả năng thanh khoản cao nhất, bởi vì là chúng ta cầm tiền mặt đi đâu chúng ta cũng có thể mua được các hàng hóa dịch vụ mà chúng ta muốn, đúng không? Rất là nhanh chóng, thuận lợi và dễ dàng, mọi người đều thích cái tiền mặt. Hoặc là cái tiền ở ngân hàng dưới dạng là tiền dùng để tiêu dùng ấy. Cái tiền của các bạn ở tài khoản không phải là để tiết kiệm đâu mà để tiêu dùng ấy, thì các bạn chỉ cần nhấn cái nút thôi, đúng không? Vài cái thao tác ở trên điện thoại là chúng ta có thể tiêu được cái tiền đấy và mua sắm hoặc là làm cái gì đó rồi chuyển sang các cái dạng khác được rồi, đúng không ạ? Chúng ta chuyển từ tiền sang một cái máy tính, chúng ta chuyển từ tiền sang quần áo, đấy là cái dạng chúng ta dùng tiền để chúng ta mua hàng hóa dịch vụ đấy. Thì how easy it is to transfer from one asset to another asset thì nó gọi là liquid form. Được chưa? Nó gọi là tính lỏng hay nó gọi là khả năng thanh khoản. Được chưa? Chính là cái khả năng chuyển đổi từ cái tiền sang các loại tài sản khác. Đó. Thì ở đây chúng ta hiểu cái liquid form này chính là tiền để tiêu dùng nhé. Cái form, cái dạng mà dùng để thanh khoản ấy. Cái form mà dùng để thanh khoản tức là dùng để tiêu dùng ấy. Cái chuyển đổi từ hàng hóa này hoặc là từ tiền này, từ cái loại tiền này sang các loại hàng hóa dịch vụ khác, hay là từ tiền sang hàng hóa dịch vụ. Được chưa? Thứ hai nữa là cái cầu về tiền thì nó phụ thuộc vào mức giá. Cái sự gia tăng của mức giá thì nó làm giảm cái value of money, mình vừa mới nhìn thấy rồi, đúng không? Một thanh kẹo nó có giá là 2 đô thì mỗi một đô trị giá là 1/2 thanh kẹo. Còn khi mà một thanh kẹo có giá là 3 đô thì mỗi một đô nó chỉ có giá trị bằng 1/3 cái thanh kẹo thôi, đúng không? Do vậy cho nên là nếu như mà there is an increase in price, nó sẽ reduce the value of money. Vì thế, so therefore we need more money to buy goods and services. So for example, before we need only $2 to buy a candy bar. Now we need $3, right? So we see that if the price increased, we need more money, or the money demand increased in order to buy the same amount of goods and services. All right. So the quantity of money demanded is negatively related to the value of money and positively related to price. So the quantity of money demanded is the amount of money we want to hold. Okay, the total amount of money the economy wants to hold is a quantity of money demanded. And if the value of money increased, then we need less money.
But if the value of money decrease, we need more money in order to buy the same amount of goods and services. All right. So the quantity of money demanded is negatively related to the value of money, but positively related to price. Vậy thì cái quantity of money demanded các bạn nhé, gọi là cái lượng cầu về tiền ấy. Quantity of money demanded, lượng cầu về tiền, thì đó chính là cái lượng tiền mà dân chúng muốn nắm giữ ấy, dưới cái dạng liquid form, dưới cái dạng tiền thanh khoản ấy, dưới dạng tiền thanh khoản ấy, được chưa? Thì nó có mối liên hệ ngược chiều, tỷ lệ nghịch với giá trị của tiền. Nếu mà giá trị của tiền càng lớn thì mình chỉ cần ít tiền thôi để mình mua hàng hóa thôi. Và nó có mối liên hệ tỷ lệ thuận với mức giá, tức là mức giá mà càng tăng thì người ta càng muốn nắm giữ nhiều tiền hơn. Bởi vì là để mua được một thanh kẹo bây giờ tôi cần 3, đúng không? Trong khi đó trước đây tôi cần 2, vậy thì có phải là tôi cần nhiều, tôi cần nắm giữ, tôi cần hold nhiều cái liquid form hơn không? Để tôi có thể mua được the same amount of goods and services không? Để mua được cùng một cái số lượng hàng hóa như cũ thì tôi cần nhiều tiền hơn. Alright. So the money supply, because we assume that the money supply is fixed amount. Okay, so the fixed amount is somewhere there that's set by the state bank. So we have money supply is a vertical line there. Okay, so we have it MS1 vertical line, some fixed value that determined by the state bank. Okay, and we have the money demand is downward sloping. It's a downward sloping curve that show the positive, the negative relationship between the value of money and the quantity of money. So we have the value of money on the vertical axis, and we have a quantity of money on the horizontal axis. So a fall in the value of money or an increase in price, we increase the quantity of money demanded. Okay, so we have here the money demand is a downward sloping curve, right? And yeah, the intersection between money supply and money demanded is equilibrium. So we have point A over there is equilibrium point on the money market, and you see the equilibrium value of money there, right? And also the price level there. So if the value of money is 1/2, then the price level is 2, right? If the state bank issue more money and inject money into the economy, that leads to a shift from the money supply 1 to money supply 2, from MS1 to MS2. Okay, and we have a new equilibrium there at point B, right? So at point B here, we see the value of money decrease, right, from 1/2 to 1/4 now. And if the value of money is 1/4, we have the price level now is 4. So you see there, when government inject the money into the economy, that lead to a change, actually an increase in the price level. Okay, các bạn có hiểu hai cái đồ thị này không ạ? Dạ có. Ok, tốt. Tức là như thế này chúng ta đang cố gắng giải thích xem vì sao mà cái việc chính phủ in thêm tiền ấy thì nó lại làm tăng giá, được chưa? Thế thì cái phân tích của chúng ta ở đây là dựa vào cái đồ thị cung tiền và cầu tiền, đúng không? Chúng ta có cái cung tiền MS ấy,
chúng ta giả định nó là một cái fixed value, một cái fixed amount do ngân hàng trung ương ban hành, đúng không? Bởi vì thực chất là nó do ngân hàng trung ương và nó do hệ thống các cái ngân hàng thương mại nữa. Nhưng mà ở đây chúng ta giả sử là cái lượng cung tiền đấy thực chất nó bị ảnh hưởng rất là lớn bởi cái việc là chính phủ in ra bao nhiêu tiền. Và chúng ta giả sử là cái việc chính phủ in ra bao nhiêu tiền đấy thì nó là một cái đại lượng cố định. Và vì thế mà chúng ta vẽ cái đường cung tiền MS1 là đường thẳng đứng ở cái mức 1.000 kia, đúng không? Với cái mức 1.000 ban đầu nhé, thì chúng ta thấy rằng là cái đường cung tiền 1.000 là đường MS1 này. Với đường cầu tiền MD thì là một cái đường nó thể hiện xem là người tiêu dùng dân chúng ấy cần giữ bao nhiêu tiền thanh khoản để mà chi tiêu, để mà tiêu dùng. Thế thì giả sử chúng ta có cái đường MD1 là cái đường như thế kia, đường cầu tiền 1, đúng không? Thì hai cái đường này, hai cái đường cung tiền và cầu tiền này á, giao nhau tại điểm nào thì điểm đấy chính gọi là điểm cân bằng trên cái mô hình của chúng ta. Thì ở đây chúng ta có cái đường cung tiền nó cắt với đường cầu tiền tại cái điểm A, thì điểm A đấy chính là cái điểm cân bằng. Tại cái điểm A đấy nó sẽ xác định cái giá trị của một cái đồng tiền và nó xác định cái mức giá chung ứng với cái giá trị của tiền đó. Thì cái đồ thị này nó hay ở chỗ rằng là chúng ta có hai cái cột, hai cái trục tung ở hai đầu. Một cột là thể hiện cái giá trị của tiền, và một cột thì thể hiện cái mức giá. Cái cột về giá trị của tiền thì có giá trị, nếu mà chúng ta tính từ gốc tọa độ lên thì nó có giá trị tăng dần. Còn cái cột ngược lại price level, chúng ta tính từ gốc tọa độ lên thì nó có giá trị giảm dần. Và hai cái này nó đi song song với nhau. Nếu mà cái giá trị của value of money nó increase by bao nhiêu thì cái price level nó sẽ decrease by bấy nhiêu. Và ngược lại, nếu cái value of money mà nó giảm đi bao nhiêu, tỷ lệ bao nhiêu, thì cái mức giá nó sẽ tăng lên với cái tỷ lệ như thế. Thì ở đây chúng ta thấy hai cái đường này nó cắt nhau tại điểm A, được chưa? Thì tại cái điểm A này chúng ta có cái giá trị của đồng tiền là bằng 1/2, đúng không? Thế 1/2 ở đây hay chính là cái mức giá, cái price level ở đây nó chính là bằng 2, đúng không? Giả sử như thế. Thế bây giờ cái chính phủ người ta làm cái gì? Ông Trung ương, ông Fed ấy, hoặc là ông State Bank of Việt Nam increase the money supply. So increase the money supply tức là tăng cung tiền lên. Và nó làm cho đường cung tiền MS1 của chúng ta không phải là đường đấy nữa, mà nó dịch chuyển song song sang bên phải, sang MS2. Nó thể hiện là một cái mức cung tiền lớn hơn, đúng không? Giả sử ông tăng thêm 1.000 nữa thì bây giờ cái mức cung tiền là 2.000, đúng chưa nào? Vậy thì ở cái mức cung tiền là 2.000 này thì chúng ta có một cái điểm điểm cân bằng mới. Giả sử chúng ta gọi là điểm B đi, đúng không? Thì ở cái điểm B là cái điểm giao giữa đường cung tiền MS2 với đường cầu tiền MD1 cũ. Thì chúng ta thấy là cái giá trị của tiền bây giờ nó giảm đi này. Cái value of money là giảm, thay vì nó là 1/2 thì bây giờ nó là 1/4, đúng không? Thì cái equilibrium value of money, cái EQ phẩy M cái là equilibrium. Equilibrium là điểm cân bằng, trạng thái cân bằng, được chưa? Thì cái giá trị là 1/4 này của tiền đó, bây giờ nó giảm đi so với cái giá trị 1/2 trước đây rồi, đúng không nào? Và ứng với cái việc giá trị của tiền giảm này thì tức là mức giá tăng lên, tăng từ 2 lên 4, đúng chưa? 1/2 cái thanh kẹo khi mà giá của nó bằng 2, nhưng bây giờ một thanh kẹo giá bằng 4 đô thì tức là 1 đồng tiền 1 đô thì nó chỉ có giá là 1/4 thôi, đúng không? Vậy thì chúng ta thấy rằng là nếu như chính phủ mà bơm thêm tiền vào monetary injection, tức là bơm thêm tiền vào lưu thông, được chưa? Thì cái value of money falls, cái value of money ở cái trục bên trái này giảm, và ngược lại là cái price rises, mức giá chung là tăng lên, đúng không ạ? Đấy, thì nhìn vào cái đồ thị này chúng ta thấy cái tình huống là như vậy. Ok, thì tóm lại thì việc chính phủ in thêm tiền thông qua cái mô hình mà mình và Fitnet xây dựng này á, chúng ta thấy rằng mô hình cung cầu tiền này thì chúng ta thấy rằng là nếu như cái cầu tiền cái đường cầu tiền của chúng ta vẫn là cái đường như cũ, số lượng hàng hóa trong nền kinh tế mà được sản xuất ra vẫn là một cái số lượng nhất định như vậy, thì cái việc chính phủ bơm thêm tiền vào lưu thông nó sẽ làm cho cái
giá trị của tiền giảm xuống và cái mức giá chung của nền kinh tế tăng lên. Okay. So this is a brief or a very short summary for what we have learned, right? The graph show that an increase in money supply causes price to rise as well. And in a short explanation, we see that at the initial P, an increase in the money supply lead to an excess of supply of money. So so people get rid of their excess money by spending on goods and services or by loaning to others who spend it, and therefore increase the demand for goods. And the demand for goods increase and lead to if the supply for goods is not increased, then the price can be increased as well, right? Okay, another term here. I think we have talked about this before: nominal and real variables. So nominal variables is a variable that measured at the in the monetary unit as a current term. For example, nominal GDP, nominal interest rate, or nominal wage is the variable that measured in money. Right. Giá trị đấy là giá trị danh nghĩa nhé. Giá trị danh nghĩa là cái giá trị tính bằng tiền tại cái thời gian mà chúng ta đo lường cái đại lượng đấy. Right. And real variables are all the variables that measured in the physical unit. And now we don't care about the monetary unit. We don't care about how much money. We care about how much goods and services we can have. So real variable, for example, real GDP, or real interest rate, or real wage is measured in output. Cái giá trị danh nghĩa thì nó đo lường bằng tiền, còn cái giá trị thực tế thì thực chất là chúng ta đo lường bằng hàng hóa dịch vụ. Okay, so just bear in mind about real and nominal variable. Okay. So prices are normally measured in terms of money. We know that, right? And the nominal price, because it's measured in the current money, in the money form. So the price of a good and services is counted in money. For example, a price of compact disc equal to $15, or the price of a pizza is $10, for example. So now if we want to look at the real value or the real price here, we normally use a relative price that we measured one good in another good, not in money anymore, but in another good. Right. So for example, if we talk about the real price of a compact disc in pizza, right, then we will take the price of the disc divided by the price of pizza. Okay, so this is how we measure the real value of CD in terms of pizza, or how much pizza we have to pay in order to get one CD. Okay, this doesn't seem to make a lot of sense, right? In today's world, but before a long time ago, when money actually occurred in the economy, it actually happened with the exchange of goods and services, not any medium of exchange before.
Okay, so for example, at the very beginning, very beginning of trade, people trade good for good. It's because we didn't have money at that time. We didn't have a medium of exchange at that time. So normally we trade good for good. For example, chicken for rice. For example, what else? I don't know. Yeah, so long time ago, and we just know that from the history. But from the very beginning, we trade good for good because we didn't have money. So that is actually the real price. So the real price of the city, of a good or services in terms of another good and services. Okay, so the price of city over the price of pizza, right? So we have the price of city is 15 and the price of pizza is 10. So in order to get one city, we have to pay 1.5 pizza. Okay, so 1.5 pizza is the real price for a city. Alright. Thì đây là cái chỉ tiêu danh nghĩa và cái chỉ tiêu thực tế các bạn ạ. Cái chỉ tiêu danh nghĩa các bạn biết rồi là cái mà được đo lường bằng tiền, đúng không? Còn cái chỉ tiêu thực tế là chỉ tiêu được đo lường bằng output, bằng hàng hóa. Được chưa? Thế thì ở đây chúng ta có giả sử như là giá của cái đĩa CD là 15 đô một cái và giá của một cái pizza là 10 đô một cái, đúng không? Thế thì để đo lường xem là cái giá trị thực của cái giá thực tế của một cái pizza là bao nhiêu, hoặc là cái giá thực tế của một cái đĩa CD là bao nhiêu, thì chúng ta sẽ đo lường cái giá cái hàng hóa đấy bằng cái hàng hóa khác chứ không phải bằng tiền nữa. Chúng ta không đo lường nó bằng bao nhiêu tiền nữa mà chúng ta đo lường nó bằng bao nhiêu hàng hóa kia, đúng không ạ? Như vậy thì để mua được một cái đĩa CD thì chúng ta sẽ phải chi ra là 1,5 cái pizza. Hay là để mua được một cái pizza thì mình sẽ phải chi ra là 10 chia cho 15, tức là 1 phần 1,5, đúng không ạ? Cái đĩa CD, đúng không? Thế thì cái giá trị thực tế thì chúng ta đo lường không phải là bằng tiền nữa mà bằng hàng hóa hoặc dịch vụ, bằng output. Alright. So similarly, if we look at the real and nominal wage, so we see that the nominal wage is a wage we get from our employer, right? So nominal wage is the price of labor. For example, if we work 1 hour, we get paid $15. So $15 there is money, right? That is money, and that is the nominal way of measuring the nominal wage, right? So the price level there of the price of goods and services, for example, $5 per unit of output, $5 per, let's say, a kilo of apple, right? So that is the real, that is a nominal value. But we actually don't really care that much about how much money we earn every month. We care about how much goods and services we can buy from that wage, from that income every month. All right. It doesn't matter if I earned $1,000 or 10,000 US dollar or $100 US dollar. It's matter more with how much goods and services I can buy with that income. Okay, các bạn sẽ không quan tâm tới việc là một tháng mình được 1.000 hay là được 2.000 hay được 5.000 hay là được 100 đô, mà các bạn sẽ quan tâm tới việc là với cái số tiền đấy mình mua được những cái thứ gì trong cái tháng đó, đúng không? Mình phải chi tiêu nào là ăn uống này, nào là tiền nhà này, nào là tiền đi lại này, tiền này tiền kia này. Thì cái việc là có 1.000 đô hay là 2.000 đô hay là 500 đô hay là 100 đô nó không quan trọng bằng việc là cái số đô đấy chúng ta mua được những cái thứ gì, đúng không? So we care more about the real wage rather than the nominal wage. Okay. Right. So the real wage is the price of labor relative to the price of output. So the real wage equal to the nominal wage over the price. Okay. So for example, if we have $15 per hour,
and $5 per output, then per hour we work, we can buy 3 units of output. And 3 units of output is what we care about more than a $15. Okay. Thế thì cái lương thực tế ở đây nó sẽ đo lường bằng cái số lượng hàng hóa mà mình có thể mua được với cái lương mà mình được trả kia, với cái số lương danh nghĩa kia, đúng không? Thế nếu mà cái mức lương danh nghĩa của chúng ta là $15 một giờ, mà mỗi một cái hàng hóa dịch vụ, một cái output mình mua mất $5, vậy thì $15 thì mình mua được 3 cái unit of output. Nói chung nhá, nói chung chứ không phải là một cái output cụ thể nào cả. Ở đây chúng ta đang quy đổi chung để chúng ta thấy rằng là cái lương thực tế là cái thứ mà chúng ta quan tâm hơn rất là nhiều so với cái lương danh nghĩa. Nếu mà mức giá chung mà tăng lên thì chúng ta thấy là, mà cái lương danh nghĩa mà không tăng thì chúng ta thấy là cái giá trị thực tế của lương nó sẽ giảm, đúng không? Chúng ta kiếm được bằng ấy tiền, nhưng mà bây giờ giá nó tăng lên làm cho chúng ta mua được ít hàng hóa dịch vụ hơn so với trước, đúng nhỉ? Đó, thì chúng ta lưu ý cái chỉ tiêu danh nghĩa và chỉ tiêu thực tế là như vậy. Okay, we're going to have a break for 10 minutes now, okay everyone? Các bạn nghỉ giải lao 10 phút nhé. Dạ vâng, ok cô. Thank you.